Rau húng lủi này thì mình trồng nó dễ dữ lắm, mình chỉ cần trồng một lần thôi thì mình sẽ thu hoạch hoài luôn mà không cần phải trồng lại. Chỉ cần một ít ngọn rau húng lủi và một chút xíu kinh nghiệm thôi thì mọi người sẽ có được những chậu rau húng lủi dày đẹp như vậy. Ngọn nó phát triển nhanh, cắt ăn không kịp luôn đó mọi người. Trước đây thì mình cũng có một video chia sẻ cách trồng rau húng lủi rồi, nhưng có rất nhiều bạn bình luận nói là cái rau húng lủi không trồng bằng ngọn được. Và nếu như có trồng được thì chỉ cần thu hoạch 1-2 lần thôi thì cây húng lủi nó sẽ tàn luôn và không phát triển nữa. Trồng cây gì cũng vậy trơn á, mỗi loại cây nó đều có kinh nghiệm và kỹ thuật trồng riêng. Cây húng lủi này cũng vậy, nó cũng có cách chăm riêng. Mình trồng mà mình không biết cách chăm, không biết bón loại phân nào cho phù hợp thì cây nó cũng không thể nào phát triển theo đúng ý mình mong muốn được. Nó giống rau húng lủi này thì mình cũng mua ngoài chợ thôi, mình mua rau sống về mình ăn đó. Ăn hết rồi còn dư khoảng 10 ngọn thôi, mình đem ra vườn mình trồng. Mình mới trồng cũng khoảng mấy tháng nay thôi mọi người, mà giờ vườn mình nó có được 3 chậu to như vậy nè, thêm một cái chậu nhỏ dài nữa. Phân bón để bón cho cái rau húng lủi này thì mình cũng tự ủ và mình chỉ bón một loại phân này thôi. Phân này nó tốt dữ lắm mọi người ơi. Mình cũng có video chia sẻ cho mọi người cách làm phân bón này rồi đó. Cái rau húng lủi này nó rất dễ, nó dễ với những bạn mà làm đúng á, còn với những bạn làm sai thì nó rất khó nha. Cắt một lần là nó chết luôn rồi, nó quéo luôn, nó không có ra lá nữa. Bây giờ thì mình vào việc luôn nè, chia sẻ mọi người cách trồng rau húng lủi từ đầu cho đến cuối, chia sẻ cho tới khi nào mọi người làm được luôn nha. Đất mà để dăm cành dăm ngọn thì mình không trộn bất cứ loại phân nào vào đây, cứ xóc xới cho tơi xốp lên và mình dăm ngọn vào thôi. Tất cả những cái chậu đất trong vườn nhà mình á, kể cả khi mình bắt đầu cái vụ mới, mình không trộn gì vào đây, mình trồng cây thì cây vẫn phát triển tốt. Vì cơ bản là cái nền đất của mình nó rất tơi xốp và giàu dinh dưỡng. Trong suốt quá trình trồng cây của cái vụ trước á, thì khoảng 10 đến 15 ngày mình có bón phân hữu cơ cho cây một lần. Cái loại phân hữu cơ mà mình chia sẻ mọi người cách ủ mà mình có để tiêu đề là ủ phân theo tỷ lệ CN đó. Cái phân hữu cơ đó khi trộn đất mọi người cho thêm vào, và trong quá trình trồng mọi người bón 1, 2, 3 lần cho mình thì cái nền đất lúc nào cũng tơi xốp, lúc nào cũng giàu dinh dưỡng hết. Và cách trộn đất để trồng cây, tất cả những cái bồn trồng cây của mình thì mình cũng có video chia sẻ rồi. Mình có cái video có tiêu đề là cách trộn đất trồng cây gì cũng tốt. Cây nó có phát triển tốt hay không là do cách mình làm đất, do cái chất trồng, cái chất đất của mình á. Cái chất đất nó tốt, nó ổn định thì bộ rễ mới khỏe. Cái bộ rễ phần phía dưới nó khỏe thì phần phía trên nó cũng sẽ khỏe và nó phát triển nhanh. Và khi mình bón phân cho cây để cho cây nó hấp thụ được phân thì cái bộ rễ nó phải khỏe nó mới hấp thụ được phân. Phân bón nó cũng giúp cho cây lớn nhanh, nhưng khi cái chất đất nó không ổn định, bộ rễ nó không khỏe thì phân cũng không có tác dụng gì hết. Mình dám khẳng định là như vậy. Bây giờ thì mình sẽ quay lại nội dung cách trồng rau húng lủi. Còn nói về chất đất, cách trộn đất mùa nắng mùa mưa thì mình sẽ có một cái video chia sẻ cụ thể hơn. Để trồng rau húng lủi thì đầu tiên mình cần có cây húng lủi có rễ hoặc là ngọn rau húng lủi. Mình thì mình thích trồng bằng ngọn hơn. Mấy cái chậu rau húng lủi này mình trồng cũng được 1 tháng rồi, do mình để trong mát vườn mình hết chỗ mọi người. Mình để đây không có nắng nó sắp chết tới nơi rồi. Chút nữa mình cắt ngọn xong thì mình sẽ bưng mấy chậu ra nắng nè, mình bón phân, mình chăm sóc lại. Cái cây húng lủi này nó ưa nắng nha, nhưng mà trồng răm thì trồng cũng được, nhưng mà răm vừa thôi, đừng có răm quá. Cái chỗ mình đang trồng đây thì răm quá rồi. Miền Nam bây giờ đang là mùa mưa không có nắng, mà mấy cái chậu này mình để dưới gốc cây dừa mọi người. Cây dừa nó xòe cái bóng mát ra là thôi, mấy cái chậu này không có chút xíu nắng nào luôn. Cái chậu rau này mình cắt xong mình nhìn thấy ghê ghê vậy ha, chứ mình đem ra chỗ nắng nhiều đi rồi bón cái loại phân mình tự ủ đó. Tầm vài ngày thôi cây nó bắt phân rồi ha, nó ra ngọn non, gặp đủ nắng nữa đó, cây nó phát triển nhanh dèo dèo luôn mọi người. Nhìn thấy cái chậu cây nó đẹp dữ dằn lắm. Còn cái ngọn rau trước khi trồng thì mình lặt bỏ bớt mấy cái lá dưới đi, lặt bỏ khoảng 2-3 tầng lá đó. Cái đoạn nào mình cắm xuống đất thì mình lặt bỏ lá đi, lặt như y như mình vậy đó. Mình ngắt cái đoạn lá dưới thôi, có đoạn lá phía trên mình để cho nó quang hợp, mình đừng có ngắt trụi lủi luôn nha, mình trồng xuống nó ngủm luôn á. Mình nói vẫn chơi chứ cọng rau húng không có lá mình vẫn cắm, nó vẫn sống được, nhưng mà cái ngọn cái cành hơi dài dài một chút đi, chứ cái ngọn non này mà mọi người ngắt hết lá, ngắt trụi lủi luôn thì nó dễ đi lắm. Mấy cái lá rau húng này lặt xong rồi thì quăng ra ngoài, không có quăng lại cái chậu đang trồng cây của mình nha. Trong quá trình phân hủy của mấy cái lá đó nó sẽ để lại nấm bệnh, nó phát sinh nấm bệnh trong cái chậu rau của mình. Rồi giờ mình bắt đầu trồng rau húng nè. Cái đoạn nào mình ngắt lá thì mình cắm cái đoạn đó xuống đất, còn cái đoạn nào có lá thì mình cho nằm phía trên mặt đất. Nhớ đừng có trộn bất cứ loại phân vào trong cái chậu cây này nha. Nếu mình trộn phân vào đây, cái bộ rễ của cây rau húng nó chưa có phát triển đó, chưa có ra rễ được. Mà mình trộn phân vào thì cái rễ nó không có phát triển luôn, cái ngọn rau húng mình nó bị úng nha mọi người. Theo nguyên tắc cây đã ra rễ rồi, rễ khỏe rồi thì nó mới hấp thụ được phân. Chứ giờ cái ngọn nó chưa có rễ, mình bón phân thì nó cũng không có tác dụng gì hết trơn, mà nó có tác dụng ngược lại, nó làm cho cái cây mình bị úng.
Còn cái khoảng cách mà mình trồng cái ngọn rau húng cây cách cây hàng cách hàng thì mọi người trồng tự do nha. Ai có ngọn nhiều thì trồng dày, ai không có ngọn nhiều thì trồng thưa. Trồng thưa trồng dày thì từ từ nó cũng kín cái chậu hết đó mọi người. Trồng dày thì nó nhanh, trồng thưa thì nó chậm. Mình là mọi người biết rồi đó, trồng thưa mình đâu có chịu, cứ khoảng 4-5 cm thì mình trồng một ngọn. Như vườn mình bữa nay không có đủ ngọn rau húng thì mình trồng một gốc đi. Rồi hôm nào có mình sẽ trồng thêm một gốc nữa. Còn nếu như mà không có nữa thì mình chờ mấy cái ngọn này ra rễ nè. Nó ra rễ xong rồi nó ra cái ngọn dài ra thì mình cắt ở chỗ mấy cái ngọn này nè, mình dăm tiếp vào những cái chỗ kế bên. Còn cái tính đùng đùng ầm ầm ào ào y như mình miền Tây gọi là cái tính nước sôi đổ đó mọi người, thì ra chợ mua luôn nửa ký rau húng về trồng luôn cùng lần cho nó đẹp. Mình trồng rau mà muốn cái chậu rau mà nó đẹp thì mình trồng cùng một lúc, thu hoạch cùng một lúc, thì lúc nào cái chậu rau mà nó cũng đều tăm tắp, cái ngọn nó bằng nhau nhìn đẹp lắm. Làm vườn chứ nó cũng có cái tật nha mọi người, không làm thì thôi, còn làm là làm cho tới bờ tới bến luôn. Làm mà không xong 9-10 giờ, 11-12 giờ còn ở ngoài vườn. Lúc mình làm vườn sân thượng mình làm trên cao không ai biết hen, còn khi mình về đây mình trồng ngay cái đường đi nè mọi người. Người ta đi ngang, người ta đi qua đi lại, người ta nói bộ cái con nhỏ này nó khổ dữ lắm hay sao mà 10 giờ, 8-9 giờ rồi nó còn làm vườn. Ở quê người ta 5-6 giờ là người ta vô nhà người ta coi tivi hết trơn rồi. Rồi mẹ mình mọi người sợ hàng xóm nói này nói kia không có cho mình làm vườn trễ. Tầm chập tối là kêu mình vô nhà, tầm 5-6 giờ là kêu vô rồi. Tính mình thì cũng hơi ngang, nhiều lúc 5 giờ kêu vô mà 7 giờ mới vô tới nhà. Mình thì mình thích làm vườn ban đêm, mọi người đang làm chưa xong mà kêu vô sớm quá mình cũng khó chịu. Mà mọi người phải công nhận với mình làm vườn ban đêm nó thoải mái vô cùng, làm hoài không biết mệt. Khi mình dăm cái ngọn rau húng thì mình dăm vào buổi chiều mát, không có nắng thì cái ngọn rau húng mình nó đỡ mất sức, nó đỡ bị héo. Rồi qua một đêm dài không có nắng thì ngọn rau húng mình ngày mai nó đỡ bị héo, nó nhanh hồi phục, là nó sẽ nhanh ra rễ. Trong khoảng 1 tuần đầu sau khi mình trồng cái ngọn rau húng này xuống thì mình phải che mát, bắt buộc phải che mát như vậy đó thì cái ngọn rau húng mình nó mới tươi. Khi nó tươi như vậy nó mới ra rễ được nha. Nếu như mọi người mà để cho ngọn húng mình nó gặp nắng nó héo thì nó sẽ ngủm luôn nha mọi người. Rồi mình lấy cái tấm vải mình căng 4 góc rồi mình che vậy, mình che làm sao mà cho cái ngọn rau húng mình nó không bị nắng trực tiếp vào là được. Mọi người có thể thay thế bằng cái miếng lưới đen hoặc là cái bao đựng phân cũng được. Mình đậy làm sao mà đừng có đè lên trên cái cọng rau húng của mình là được. Mình đè quá lên trên ngọn húng hoặc là mình trùm làm sao nó hầm hơi quá thì ngọn rau húng mình nó bị hư nha. Vừa che mát và vừa tạo độ thông thoáng cho cái ngọn rau nó phát triển. Mình che ở đây khoảng 7-10 ngày cũng được luôn mọi người. Nếu như chỗ bạn mưa liên tục không có nắng thì không cần phải che, còn nếu như có nắng thì bắt buộc phải che. Và mỗi ngày tưới nước cho ngọn rau húng 2 lần để cây tươi và nhanh ra rễ. Và đây là cái luống rau húng sau khi mình dăm ngọn được 4 ngày, mấy nay chỗ mình cũng có mưa cũng có nắng. Sau 4 ngày dăm ngọn thì ngọn của mình bây giờ nó cũng đã tươi rồi nè. Khi cái ngọn nó tươi nó bắt đầu ra những cái đọt non mới thì mọi người biết là cái bộ rễ bên dưới đã phát triển rồi đó. Nhưng sau 4 ngày thì cái bộ rễ nó mới bắt đầu phát triển thôi. Mới nhú khoảng 2-3 cái cọng rễ thôi mọi người. Bây giờ thì mình nếu như nắng nhiều nha thì mình cũng chưa có mở cái che này ra được đâu. Mình cứ tiếp tục che đi. Mình che thêm khoảng 3-4 ngày nữa cho cái ngọn nó khỏe hẳn, cái bộ rễ nó khỏe hẳn đi rồi thì mình mở cái che ra. Này là mình rút thử cho mọi người xem nè. 4 ngày thì cái rễ nó mới ra có 1-2 cọng thôi. Bây giờ mình tiếp tục che nữa nha. Và đây là sau 7-8 ngày nè, mình đã mở che ra rồi. Cây bây giờ đã khỏe hẳn rồi đó mọi người. Mấy nay mưa quá lá nó dập hết trơn luôn. Ở cái giai đoạn này bộ rễ nó mới bắt đầu phát triển. Bộ rễ nó còn yếu lắm, mình không có bón phân gì nha mọi người. Mình chỉ tưới nước thôi. Một ngày tưới nước khoảng 1-2 lần. Ở cái giai đoạn này mọi người muốn cây rau húng nhanh lớn, mọi người bón phân cũng không được nha. Ở cái giai đoạn cây nó mới bắt đầu ra rễ, ngọn nó mới bắt đầu phát triển, mình bón phân là nó chết queo luôn, không có cứu kịp. Hôm nay là cây rau húng của mình được khoảng 15 ngày rồi nè. Cây bây giờ cũng đã phát triển ra ngọn non mới, ra một cây ra được mấy ngọn non rồi nè. Bây giờ thì bắt đầu bón phân được rồi đó mọi người. Khi mọi người thấy cái ngọn rau húng mình nó bò dài rồi thì mình sẽ cắt. Mình cắt mình chừa lại cái phần gốc khoảng 2-3 cm thôi. Bắt buộc mình phải cắt như vậy đó mọi người. Khi mọi người cắt như vậy là cái phần dưới của cái cây rau húng, cái phần còn lại nó sẽ ra nhiều nhánh mới nha. Càng cắt thì cái phần dưới nó càng ra nhiều nhánh mới hơn. Và một cái ngọn rau húng nó sẽ ra một cái bụi rau húng rất là to nha. Mình phải cắt như vậy đó thì cái chậu rau húng của mình nó mới nhanh dày. Mỗi lần mình cắt như vậy nè thì khoảng 1 tuần 10 ngày sau mọi người thấy cái chậu rau húng mình mỗi cái ngọn vậy nó sẽ ra được mấy cây. Và nhiều lần cắt như vậy thì từ từ cái bụi rau húng mình nó sẽ dày và nó rất nhiều cây luôn. Không có tiếc, mình cứ cắt thoải mái nha mọi người. Mỗi cây nhà mình cắt là mình chừa khoảng 2-3 tầng lá thôi.
Cái cây rau húng nhà mọi người nó bị tàn á, nguyên nhân cũng do mọi người để bò dài thòn lòn đó, mọi người không cắt ăn đó. Cứ cắt ăn vậy nè, mỗi lần cắt xong thì mọi người bón phân. Rau húng thì nó ưa ẩm, ưa cái nền đất mà được tưới thường xuyên mọi người. Nhưng mà cái nền đất ẩm nhưng nó phải tơi xốp và thoát nước tốt. Chứ cái nền đất mà nó không có tơi xốp, đất nó dẻo, nó bí thì cái cây rau húng nó cũng không phát triển tốt được nghe. Cứ thấy ngọn ra dài thì mọi người cắt đi, cắt liên tục vậy, càng cắt thì ngọn nó ra càng nhiều. Cắt xong rồi thì mình sẽ lụm mấy cái ngọn này ra, mọi người có thể dùng mấy cái ngọn này nè để mình dăm tiếp vào những cái chậu khác nha. Từ hôm trồng tới nay thì chưa bón phân gì hết nha mọi người. Bây giờ thì mình chia sẻ mọi người cách bón phân luôn. Cái chậu rau thơm này nó hơi thưa nè, chút mình sẽ dăm mấy ngọn rau húng vào đây. Đây là phân hữu cơ mình tự ủ nè, trong đây nó có phân gà, có rơm mục, có lá cây mục, rồi có chấu sống nữa. Phân hữu cơ mình bón cho cây thì nó tốt, cây nó bền vậy lắm mọi người. Mình bón một lần 15-20 ngày sau cây của mình nó vẫn phát triển tốt. Mình bón phân này tầm khoảng 1 tuần thôi là mọi người thấy cái đám rau nó khác liền. Mình muốn cho cái nền đất của mình lúc nào nó cũng giàu dinh dưỡng, nó không bị chai cứng bạc màu thì mình phải thường xuyên bón phân hữu cơ. Và khi mọi người bón phân hữu cơ vậy cũng đồng nghĩa với việc mọi người đang nuôi dưỡng những cái con vi sinh vật đang sống ở trong cái chậu cây này. Trong các loại phân chuồng thì phân gà cái hàm lượng nitơ nó cao nhất, cái hàm lượng đạm đó mọi người. Để có được một mẻ phân giàu dinh dưỡng vậy thì khi ủ phân mình phối trộn nhóm nguyên liệu giàu carbon và nitơ lại với nhau. Tùy theo loại cây mà mình có cách ủ phân khác nhau. Cây ăn trái thì mình ủ phân khác và cây rau thì mình ủ phân khác nha mọi người. Cây ăn trái thì nó cần lân và kali để hình thành mầm hoa và ra hoa đậu trái thì mình sẽ ủ khác. Còn cây rau thì nó chỉ cần phát triển nhanh và cứng cáp cây rau thôi thì mình ủ như vậy là được rồi. Sau khi bón phân xong thì mình sẽ tưới nước để cho phân được hấp thụ vào trong đất. Nếu như mọi người không có được cái loại phân y như mình thì mọi người có thể thay thế loại phân khác, miễn sao cái hàm lượng đạm nó cao thì cây của mình sẽ phát triển nhanh. Rồi khoảng 10 đến 15 ngày thì mình sẽ bón phân cho cây một lần. Nếu như cái nền đất của ai mà nó tốt rồi như cái nền đất của mình á, 20 ngày mình bón phân cho cây một lần cũng được, không sao hết. Còn cái cây nhà bạn nó không được tốt thì khoảng 7 đến 10 ngày mình bón phân cho cây một lần nha. Rồi phải thu hoạch thường xuyên nè, ăn không ăn gì thì khi thấy cái ngọn nó dài cũng phải cắt. Mình cắt như vậy thì cây rau húng nó mới phát triển tốt được. Rồi cái video chia sẻ cách trồng rau húng mình xin kết thúc tại đây. Trong quá trình làm nội dung có gì thiếu sót thì mong mọi người thông cảm bỏ qua, hoặc là mọi người nói cho mình biết dưới phần bình luận, mình sẽ khắc phục trong những video tới. Mình xin cảm ơn tất cả mọi người, chúc mọi người trồng cây vui khỏe, ươm trồng xanh tốt, 4 mùa bội thu.